trước chúng ta đã biết, sau khi sử dụng thuốc, Annie và Ganji bắt đầu có hiện tượng tâm lý quá khích. Cảm giác bất an của Annie càng ngày càng lớn, khiến cô phải đẩy nhanh tiến độ giải mã. Còn Ganji thì càng ngày càng nóng giận, đến mức ba người còn lại phải trói anh lại. Những diễn biến tiếp theo là gì? Chúng ta hãy bắt đầu với phần sau. Phần 11, Ganji bị nhốt trong bóng tối. Đến sáng, Ganji tỉnh lại và nhận ra mình đã bị nhốt. Anh không biết những người bên ngoài muốn giúp mình ổn định hay đang chuẩn bị loại mình khỏi trò chơi. Sau những gì đã trải qua, Ganji lựa chọn cách giải thích nguy hiểm hơn. Sự thù địch của anh đối với cả nhóm tiếp tục tăng lên. Đúng lúc đó, một mẫu giấy nặc danh được đẩy qua khe cửa. Nội dung đề nghị Ganji tham gia hợp tác. Người viết ban đầu là Annie. Nhưng Annie không thật sự muốn trở thành đồng minh của Ganji. Mục đích của cô là kiểm soát hành động của anh, ngăn anh tiếp tục trò chơi và khiến anh mất tư cách trước khi có thể giành chiến thắng. Dù vậy, Annie vẫn không định giết Ganji. Kế hoạch của cô dừng lại ở việc vô hiệu hóa một đối thủ mà cô tin là nguy hiểm. Tuy nhiên, trước khi mẫu giấy đến tay Ganji, người tổ chức đã sửa lại một phần câu chữ. Những từ mới được thêm vào khiến lời đề nghị mang sắc thái đe dọa mạnh hơn. Ganji vốn đã không tin bất kỳ ai. Khi đọc lá thư bị sửa, anh càng tin người viết đang dựng bẫy. Anh giả vờ chấp nhận cuộc gặp, nhưng dự định lợi dụng cơ hội để thoát khỏi căn phòng và loại người kia khỏi trò chơi. Hai người cùng đồng ý gặp nhau vào buổi tối. Annie nghĩ mình đang chủ động kiểm soát mối nguy hiểm. Ganji nghĩ mình sắp phản đòn một kẻ đang đe dọa mình. Cả hai đều không biết cuộc đối đầu này đã được một người thứ ba viết lại từ trước. Phần 12, cuộc hẹn vào buổi tối. Annie đến địa điểm hẹn sớm hơn. Cô đã tìm hiểu cách những cơn bộc phát của Ganji xuất hiện và chuẩn bị một kế hoạch cụ thể. Annie bố trí tàu lượn gần cửa sổ để tạo đường thoát. Sau đó, cô mang theo một ngọn đèn với ý định kích thích tình trạng của Ganji, khiến anh mất khả năng kiểm soát rồi khống chế anh. Đây là thời điểm Annie chủ động nhất trong toàn bộ trò chơi. Nhưng sự chủ động ấy không đến từ niềm tin vào bản thân. Đến từ nỗi sợ do thuốc, thông tin sai lệch và lá thư bị sửa liên tục khuếch đại. Ganji cũng không đến cuộc hẹn trong trạng thái hoàn toàn bị động. Trước đó, anh đã nhận được một lọ thuốc do người tổ chức đưa vào như một loại vật tư. Thuốc có thể tạm thời làm mờ khái niệm về quê hương trong tầng ý thức bề mặt, từ đó ổn định cảm xúc và giảm khả năng cơn bộc phát xuất hiện. Ganji uống thuốc trước khi gặp Annie. Khi Annie dùng ánh sáng để kích thích anh, kế hoạch không đem lại hiệu quả như cô dự tính. Ganji vẫn giữ được khả năng hành động và nhanh chóng chiếm ưu thế trong cuộc giằng co. Rồi trong hỗn loạn, ngọn đèn trên tay Annie bị đánh đổ. Lửa bắt vào căn phòng. Chỉ trong thời gian ngắn, ngọn lửa bắt đầu lan rộng. Phần 13, vụ hỏa hoạn. Hồ sơ của Ganji mô tả điểm bắt đầu trực tiếp của vụ cháy là ngọn đèn bị đánh đổ trong cuộc xô xát. Annie lập tức sử dụng tàu lượn thoát qua cửa sổ. Ganji không có đường thoát được chuẩn bị sẵn. Anh buộc phải chạy qua căn phòng đang cháy và tìm lối ra trước khi lửa khóa kín mọi con đường. Cuối cùng, Ganji cũng thoát được khỏi khu vực hỏa hoạn. Nhưng lọ thuốc đã uống bắt đầu mất tác dụng. Lửa, căng thẳng và nỗi sợ khiến tư duy của anh tiến sát trạng thái mất kiểm soát. Không còn khả năng trao đổi hiệu quả với người khác. Mọi cử động đều có thể bị hiểu thành tấn công. Mọi người tiếp cận đều có thể bị xem là kẻ thù. Trong lúc đó, đám cháy tiếp tục lan rộng qua căn nhà. Đây là sự kiện khiến người tổ chức buộc phải thừa nhận rằng thí nghiệm đã đi lệch khỏi tính toán ban đầu. Nhưng họ không dừng lại để cứu những người tham gia. Ngược lại, vụ cháy được ghi nhận như một biến số mới có giá trị quan sát. Ngay cả khi quy trình đã mất kiểm soát, những người bên trong vẫn chỉ là đối tượng cung cấp thêm dữ liệu. Phần 14, Annie gọi Aesop và Victor. Sau khi thoát khỏi căn phòng, Ganji gặp lại Annie. Annie đã gọi Aesop và Victor đến hỗ trợ. Cô muốn hợp sức với Aesop để khống chế Ganji và khiến anh bị loại khỏi trò chơi. Victor cũng có mặt, nhưng tài liệu không cho thấy anh chủ động tham gia vào kế hoạch giết Ganji. Ganji lúc này gần như không thể giải thích điều gì đã xảy ra. Anh vừa bị nhốt trong bóng tối, nhận một lá thư mang tính đe dọa, bước vào cuộc hẹn đã được chuẩn bị để kích phát bệnh trạng rồi suýt chết trong đám cháy. Từ góc nhìn của Ganji, cả nhóm đã hợp tác chống lại mình. Góc nhìn của Annie, người đàn ông đang dùng dãy trước mặt, chính là bằng chứng rằng cô đã đánh giá đúng mối nguy hiểm. Không ai biết lời nhắn giữa họ đã bị sửa. Không ai dừng lại để đối chiếu ý định thật sự của hai bên. Luật cấm nói vốn được tạo ra để quan sát những người hướng nội, giờ đây khiến hiểu lầm gần như không còn khả năng được giải quyết. Annie cố sức giữ Ganji lại. Và đúng lúc ấy, Aesop đưa ra quyết định. Phần 15, Ganji trở thành con mồi đầu tiên. Annie chỉ muốn Ganji mất khả năng tiếp tục trò chơi. Còn Aesop lại nhìn thấy một cơ hội khác. Trong nhận thức của Aesop, một người đang dùng dãy trong đau khổ cần được dẫn đến hồi kết một cách trang nghiêm. Khi Annie khống chế Ganji, Aesop lựa chọn biến Ganji thành khởi đầu thật sự cho công việc của mình tại trang viên. Hồ sơ mô tả anh đã dẫn Ganji đi đến kết thúc. Nhật ký cuối cùng của Aesop cũng xác nhận Anna đã cùng anh xử lý Ganji trong lúc cô liên tục la hét. Những tài liệu hiện có không công bố Aesop đã sử dụng vũ khí, hóa chất hay phương thức cụ thể nào. Vì vậy, chúng ta chưa xác định được anh đã đâm, đầu độc hoặc chôn sống Ganji như thế nào. Điều có thể khẳng định là Ganji bị Aesop loại khỏi trò chơi và ngôn ngữ trong nhật ký cho thấy anh đã bị tiễn đưa theo quan niệm méo mó của người tẩm liệm. Annie có tham gia khống chế Ganji, nhưng cô không hiểu Aesop sẽ biến hành động ấy thành một vụ giết người. Tiếng la hét được Aesop ghi lại cho thấy Annie đã hoảng sợ trước kết quả do chính kế hoạch của mình tạo điều kiện dẫn tới. Ganji trông giống người nguy hiểm nhất nhóm. Cuối cùng, anh lại trở thành người đầu tiên bị kẻ nguy hiểm thật sự loại khỏi trò chơi. Phần 16, Victor lao vào biển lửa. Trong khi Ganji bị loại, ngọn lửa vẫn tiếp tục lan rộng. Đối với Victor, những mẫu giấy của trò chơi không phải vật vô tri. Chúng là bí mật mà người khác đã giao phó cho anh. Trong trang nhật ký cuối, Victor viết rằng những tờ giấy cần một lần đóng gói cuối cùng.
Anh tin tất cả những gì chưa hoàn hảo có thể biến thành tro, và chỉ khi đó các mẩu giấy mới thật sự trở thành những lá thư. Đoạn viết này cho thấy Victor đã liên hệ lửa với ý tưởng bảo vệ hoặc hoàn tất các bí mật từ trước. Khi Victor nhớ ra một mẩu giấy đã bị bỏ lại trong khu vực đang cháy, anh lao trở vào. Mục đích của Victor là bảo đảm bí mật trên đó không rơi vào tay người khác. Anh đã đặt trách nhiệm đối với lá thư cao hơn sự an toàn của chính mình. Và điều không may xảy ra, Victor không bước ra khỏi đám cháy. Aesop sau đó xác nhận người bạn của mình đã ngủ lại trong biển lửa vì điều mà Victor theo đuổi. Con mồi lý tưởng của Aesop đã chết trước khi anh có thể chuẩn bị thi thể theo nghi thức mong muốn. Không chỉ vậy, cơ thể Victor còn bị lửa phá hủy, trái ngược hoàn toàn với niềm tin của Aesop rằng linh hồn cần một thân thể nguyên vẹn và yên bình để tái sinh. Đây là thời điểm sự bình tĩnh của Aesop bắt đầu bị phá vỡ. Phần 17, Annie trở thành mục tiêu cuối cùng. Victor thật sự đã chết. Ganji đã bị loại. Trong căn nhà đang cháy, chỉ còn Annie và Aesop có khả năng hành động. Annie vừa chứng kiến Aesop biến việc khống chế Ganji thành một cuộc giết người. Cô hiểu quá muộn rằng mình đã chọn nhầm người để cầu cứu. Aesop không đứng về phía Annie. Anh cũng không quan tâm ai đúng trong mâu thuẫn giữa cô và Ganji. Mục tiêu ban đầu của Aesop là Victor, nhưng khi Victor chết trong biển lửa, kế hoạch tẩm liệm con mồi lý tưởng không còn có thể hoàn thành. Ganji đã trở thành con mồi đầu tiên bị loại. Annie sẽ là con mồi cuối cùng còn lại để Aesop hoàn tất sứ mệnh. Cuối cùng, Annie cũng không thoát khỏi số phận. Trong nhật ký, Aesop viết rằng sau khi cùng Annie xử lý Ganji, anh đã sắp xếp ổn thỏa cho cô rồi hoàn thành công việc theo đúng trình tự. Hồ sơ thí nghiệm cũng xác nhận Annie bị loại bởi Aesop. Nhưng giống trường hợp của Ganji, phương thức cụ thể không được công bố. Không có căn cứ để khẳng định Annie bị đâm, đầu độc, hỏa thiêu hay đặt vào quan tài khi còn sống. Điều chắc chắn là Aesop đã không cho cô cơ hội tiếp tục trốn chạy. Annie cả đời bị đàn ông ngược đãi, chỉ muốn tìm cho mình một lối thoát, nhưng sau cùng vẫn phải bỏ mạng dưới tay của một người đàn ông khác. Phần 18, hành trình cuối cùng của Aesop. Sau khi Ganji và Annie đều bị loại, Aesop quay về phòng viết những dòng cuối cùng. Anh không hoảng loạn. Anh cũng không tìm đường thoát. Aesop cho rằng mình đã hoàn thành sứ mệnh. Ganji đã được anh tiễn đưa. Annie cũng đã được sắp xếp. Người Aesop thật sự muốn tẩm liệm, Victor lại nằm trong biển lửa với một cơ thể không còn nguyên vẹn. Aesop cảm thấy tiếc nuối vì không thể nhìn thấy Victor thật sự nhắm mắt và không thể chuẩn bị cho anh một diện mạo bình yên. Nhưng nỗi tiếc nuối ấy không khiến Aesop nhận ra mình đã sai. Nó chỉ khiến anh tin rằng hành trình của chính mình cũng đã đến lúc kết thúc. Aesop viết rằng không còn ai có thể tẩm liệm cho anh. Vì vậy, biển lửa sẽ là nơi an nghỉ phù hợp nhất. Anh ở lại trong căn phòng khi ngọn lửa lan đến. Đối với người bình thường, đó là hành động tự sát. Đối với Aesop, đó là nghi thức cuối cùng của một người dẫn đường không còn ai để dẫn dắt. Ngọn lửa đã cướp mất con mồi lý tưởng của anh. Cuối cùng, Aesop lại tự nguyện trao chính mình cho ngọn lửa ấy. Kết quả của trò chơi số 3. Kết quả của trò chơi số 3 có thể được tóm tắt như sau. Aesop Cow lựa chọn Victor làm con mồi lý tưởng. Sau khi Victor chết trong vụ cháy, Aesop loại Ganji rồi Annie để hoàn thành sứ mệnh của mình. Cuối cùng, anh chủ động ở lại trong biển lửa và không có dấu hiệu sống sót. Annie Lester là người thu thập được nhiều thông tin nhất. Cô cố loại Ganji khỏi trò chơi nhưng không có ý định giết anh. Lá thư của Annie bị người tổ chức sửa thành lời đe dọa. Sau khi vô tình tạo điều kiện để Aesop loại Ganji, chính Annie trở thành mục tiêu tiếp theo của người tẩm liệm. Victor Grant tìm thấy cảm giác được tin tưởng thông qua những mẩu giấy của cả nhóm. Khi một bí mật bị bỏ lại trong khu vực cháy, anh lao vào để bảo vệ nó và không bao giờ bước ra. Ganji Gupta đến Oletus vì muốn nhận phần thưởng để trở về quê hương. Anh bị biến thành mối đe dọa bề mặt của trò chơi, bị nhốt, bị đánh lừa bằng một lá thư đã qua chỉnh sửa, rồi bị Annie khống chế và Aesop tiễn đưa. Không có người sống sót nào được xác nhận. Không có người chiến thắng chính thức được công bố. Ngay cả người tổ chức cũng thừa nhận thí nghiệm bị gián đoạn ở giai đoạn sau do đánh giá sai diễn biến. Vụ cháy không nằm trong kết quả được kiểm soát chặt chẽ, còn hàng loạt can thiệp trực tiếp khiến họ khó phân biệt phản ứng nào thật sự xuất phát từ tính cách của đối tượng và phản ứng nào do thuốc, thông tin giả hoặc hành vi sửa những lá thư tạo ra. Trò chơi số 3 không đơn thuần kể về 4 người hướng nội không thể hợp tác. Nếu không có sự can thiệp từ bên ngoài, trạng thái cân bằng giữa họ có thể đã tiếp tục. Annie đã chủ động chia sẻ thông tin. Victor sẵn sàng chuyển thư và giữ bí mật. Ganji có kiến thức mà cả nhóm cần dù chưa đủ tin tưởng để nói ra. Ngay cả Aesop cũng vẫn tuân thủ quy tắc khi kế hoạch của anh chưa bị cản trở. Chính người tổ chức đã quyết định rằng sự yên tĩnh ấy không tạo ra đủ dữ liệu. Họ đưa thuốc vào thí nghiệm. Họ phát tán thông tin vừa thiếu vừa sai. Họ lợi dụng sự bộc phát của Ganji. Họ khuếch đại sang chấn của Annie. Và họ sửa nội dung một bức thư để hai người vốn đã sợ nhau càng tin rằng đối phương sắp tấn công. Vì thế, bi kịch không xảy ra chỉ vì những người tham gia thiếu giao tiếp. Nó xảy ra vì phương tiện giao tiếp duy nhất của họ không còn đáng tin cậy. Không ai được đọc đúng điều người khác thật sự muốn nói. Và đến khi họ có cơ hội đối diện nhau, thuốc, lửa và nỗi sợ đã khiến lời giải thích không còn tác dụng. Và đó là toàn bộ diễn biến cốt truyện của trò chơi số 3, một trò chơi đã kết thúc trước khi mà những kẻ quan sát thực sự có được kết quả. Nếu có gì sai sót hoặc chưa hợp lý, mong các bạn bỏ qua và góp ý cho Lo biết ở dưới phần bình luận nhé. Và mình là Lo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nhé.